Văn Miếu Huế, một di tích lịch sử văn hóa quan trọng của cố đô Huế, là nơi ghi dấu ấn sâu sắc của tư tưởng nho giáo và truyền thống học vấn Việt Nam. Được xây dựng dưới thời nhà Nguyễn, Văn Miếu Huế là một biểu tượng về tinh thần hiếu học và tôn trọng tri thức, góp phần quan trọng trong việc xây dựng nền văn hóa giáo dục của đất nước. Tổng quan về bối cảnh lịch sử. Vào cuối thế kỷ 18, sau một thời gian dài chia cắt và chiến tranh giữa các tập đoàn phong kiến, triều đại Tây Sơn nổi lên và chấm dứt cuộc phân tranh Trịnh Nguyễn. Tuy nhiên, triều Tây Sơn không kéo dài lâu, và đến năm 1802, Nguyễn Ánh, sau khi đánh bại quân Tây Sơn, đã lên ngôi và lập nên triều Nguyễn, chọn Huế làm kinh đô của đất nước. Bối cảnh lịch sử này tạo điều kiện để nho giáo tiếp tục phát triển, trở thành hệ tư tưởng chủ đạo và trở thành nền tảng cho sự ổn định xã hội. Việc xây dựng các công trình tôn vinh tri thức và giáo dục đã được triều Nguyễn đặc biệt chú trọng, trong đó có Văn Miếu Huế. Sự hình thành và lý do xây dựng Văn Miếu Huế. Vào năm 1808, vua Gia Long, người sáng lập triều Nguyễn, ra lệnh xây dựng Văn Miếu Huế với mục đích lập nơi thờ Khổng Tử, vị thánh tổ của nho giáo, cùng các bậc tiên hiền khác của nho giáo. Việc xây dựng Văn Miếu Huế là một hành động chính trị quan trọng, thể hiện quyết tâm của vua Gia Long trong việc củng cố tư tưởng nho giáo, làm nền tảng của triều đại, tôn vinh tri thức và khuyến khích việc học hành, đặc biệt là trong tầng lớp sĩ tử, người được coi là giường cột của đất nước. Tại Văn Miếu Huế, bên cạnh thờ Khổng Tử, vua Gia Long còn cho lập bia thờ các danh nhân và những học giả đã có công trong việc phát triển tư tưởng và truyền bá học vấn nho giáo. Đây là nơi diễn ra các nghi lễ quan trọng, giúp củng cố lòng tin và sự trung thành của các quan lại và sĩ tử đối với triều đình. Quá trình xây dựng và hoàn thiện. Công trình được khởi công vào đầu năm 1808 với quy mô lớn và thiết kế tinh xảo, lấy cảm hứng từ kiến trúc của Văn Miếu Quốc Tử Giám ở Thăng Long, nhưng có nhiều chi tiết được cải tiến, phù hợp với văn hóa và thẩm mỹ của triều đình Huế. Trong quá trình xây dựng, triều đình đã huy động nhiều thợ thủ công tài hoa từ khắp nơi để tham gia thi công. Các vật liệu xây dựng như gỗ quý, đá và gạch đều được chọn lựa kỹ lưỡng để đảm bảo sự bền vững và vẻ đẹp lâu dài của công trình. Khi hoàn thành, Văn Miếu Huế trở thành một không gian kiến trúc uy nghi và trang trọng, thể hiện sự uy quyền và lòng kính trọng đối với nho giáo của triều đình nhà Nguyễn. Công trình này bao gồm nhiều khu vực khác nhau, từ khu thượng điện, nơi thờ chính, đến khu hạ điện và tiến sĩ lâm, nơi ghi danh những người đỗ đạt và có công trong sự nghiệp học vấn. Vai trò của Văn Miếu Huế trong thời kỳ đầu triều Nguyễn. Củng cố hệ tư tưởng nho giáo. Văn Miếu Huế không chỉ là nơi thờ cúng mà còn là biểu tượng của hệ tư tưởng nho giáo, thể hiện vai trò của triều đình trong việc giữ gìn và phát huy các giá trị đạo đức và văn hóa truyền thống, nơi tổ chức các kỳ thi và tôn vinh nhân tài. Văn Miếu Huế còn là địa điểm tổ chức các kỳ thi hương và các nghi lễ trao giải, tôn vinh những người có thành tích xuất sắc trong học tập. Đây là cách để triều đình khuyến khích học vấn và củng cố địa vị của sĩ tử trong xã hội. Khuyến khích tinh thần hiếu học. Việc xây dựng văn miếu giúp khơi dậy trong lòng người dân và các sĩ tử lòng yêu học hỏi, tôn trọng tri thức và đức hạnh, phù hợp với mục tiêu của triều đình là xây dựng một xã hội lấy học vấn làm nền tảng. Các đời vua Nguyễn tiếp tục trùng tu và phát triển Văn Miếu Huế. Sau khi vua Gia Long qua đời, các vị vua sau như Minh Mạng, Thiệu Trị và Tự Đức đã tiếp tục tu sửa, mở rộng và bảo tồn Văn Miếu Huế. Đặc biệt, dưới thời vua Minh Mạng vào khoảng năm 1825 đến năm 1841, Văn Miếu Huế đã được mở rộng thêm nhiều công trình phụ, nâng cấp các chi tiết trang trí và tổ chức các nghi lễ lớn để tôn vinh Khổng Tử và các bậc thánh hiền. Năm 1841, vua Thiệu Trị cũng cho trùng tu Văn Miếu Huế, bổ sung các bài vị và bia tiến sĩ nhằm tăng thêm phần trang trọng và bền vững cho công trình. Việc trùng tu này không chỉ nhằm bảo tồn mà còn tạo điều kiện để các sĩ tử, quan lại và người dân có thể dễ dàng tiếp cận, tham gia các hoạt động tôn giáo và văn hóa. Những biến động lịch sử và tác động lên Văn Miếu Huế. Trải qua nhiều biến cố lịch sử, đặc biệt là trong thời kỳ Pháp thuộc và chiến tranh chống Mỹ, Văn Miếu Huế phải chịu nhiều thiệt hại và hư hại. Các trận đánh và bom đạn đã làm tổn thương nghiêm trọng đến nhiều phần kiến trúc của Văn Miếu và nhiều hiện vật quý giá cũng bị mất mát hoặc phá hủy. Sau khi đất nước thống nhất, nhà nước đã có nhiều nỗ lực để khôi phục lại Văn Miếu Huế, với mục tiêu khôi phục và bảo tồn di sản văn hóa, giáo dục quan trọng này cho thế hệ sau.
Các dự án trùng tu và cải tạo được thực hiện nhằm tái tạo lại vẻ đẹp và uy nghiêm của Văn Miếu Huế, khôi phục không gian văn hóa đặc sắc cho cố đô Huế. Vai trò và ý nghĩa của Văn Miếu Huế trong văn hóa và lịch sử Việt Nam. Di sản văn hóa quốc gia. Văn Miếu Huế là biểu tượng của nền giáo dục nho giáo và là di sản văn hóa quý báu của dân tộc Việt Nam. Công trình này không chỉ là nơi thờ tự mà còn là không gian bảo tồn và phát huy các giá trị truyền thống của đất nước. Nguồn cảm hứng giáo dục cho các thế hệ sau. Văn Miếu Huế không chỉ là điểm đến của những ai muốn tìm hiểu về lịch sử và văn hóa, mà còn là nơi giáo dục truyền thống hiếu học và tinh thần tôn sư trọng đạo cho thế hệ trẻ. Những hoạt động văn hóa và nghi lễ tại đây tạo ra sự kết nối giữa quá khứ và hiện tại, giúp mọi người hiểu và trân trọng các giá trị của dân tộc. Biểu tượng của tinh thần hiếu học và trọng tri thức. Thông qua các bia tiến sĩ và danh nhân, Văn Miếu Huế ghi nhận và tôn vinh những người đã có công lớn trong sự nghiệp học vấn và tri thức. Đây là minh chứng cho tinh thần hiếu học, khuyến khích các thế hệ sau tiếp tục con đường học tập và đóng góp cho xã hội. Từ thời vua Gia Long, vai trò quan trọng trong việc khuyến khích học vấn và củng cố hệ tư tưởng nho giáo của triều Nguyễn, cũng như sự gắn bó giữa di tích này với văn hóa và giáo dục Việt Nam. Văn Miếu Huế là minh chứng cho một nền giáo dục phát triển mạnh mẽ dựa trên các giá trị nhân văn và tinh thần hiếu học, giữ vị trí quan trọng trong tâm thức và văn hóa của dân tộc Việt. Giới thiệu tổng quan về kiến trúc Văn Miếu Huế. Văn Miếu Huế là một di tích văn hóa đặc sắc của cố đô Huế, được xây dựng vào đầu thế kỷ thứ 19 dưới triều Nguyễn. Kiến trúc của Văn Miếu Huế vừa mang nét đặc trưng của phong cách cung đình Việt Nam, vừa phản ánh sâu sắc tư tưởng và triết lý nho giáo. Khuôn viên của Văn Miếu Huế bao gồm nhiều công trình kiến trúc khác nhau, bố cục hài hòa trong không gian rộng rãi và xanh tươi. Các khu vực chính của Văn Miếu bao gồm khu Thượng Điện, Hạ Điện, Tiến Sĩ Lâm và nhiều công trình phụ khác. Mỗi khu vực đều được thiết kế cẩn thận, tôn vinh nét trang nghiêm và tinh tế trong kiến trúc cung đình Huế, bố cục không gian và ý nghĩa của thiết kế tổng thể. Bố cục của Văn Miếu Huế được thiết kế theo mô hình đối xứng, hướng đến sự hài hòa với tự nhiên, nhằm tạo ra không gian thanh tịnh và trang nghiêm. Điều này phản ánh triết lý nho giáo, coi trọng sự cân bằng giữa con người và thiên nhiên. Cổng Tam Quan là lối vào chính của Văn Miếu Huế. Cổng Tam Quan được thiết kế với 3 cửa, cửa chính ở giữa và 2 cửa phụ hai bên. Cổng Tam Quan không chỉ là điểm bắt đầu của công trình, mà còn là biểu tượng cho 3 đức tính cốt lõi của nho giáo: nhân, nghĩa và lễ. Cổng chính chỉ mở khi tổ chức các nghi lễ lớn, trong khi các cửa phụ được dành cho người thường và các sĩ tử. Bố cục đối xứng của các khu vực chính. Sau cổng Tam Quan là khu Thượng Điện, nơi thờ chính của Văn Miếu Huế, và phía sau đó là khu Hạ Điện, nơi đặt bia ghi danh các vị tiến sĩ và những người có công trong việc truyền bá nho giáo. Sự sắp đặt đối xứng này giúp tạo nên không gian tôn nghiêm và trang trọng, phù hợp với không khí thiêng liêng của Văn Miếu. Khu Thượng Điện, trái tim của Văn Miếu Huế. Khu Thượng Điện là khu vực quan trọng nhất của Văn Miếu, được đặt ở vị trí trung tâm và cao nhất trong tổng thể kiến trúc. Đây là nơi thờ Khổng Tử và các học giả lỗi lạc của nho giáo. Thiết kế của Thượng Điện được chăm chút kỹ lưỡng với những chi tiết khắc họa tinh tế và biểu tượng uy nghi. Kiến trúc mái chồng diêm. Mái của khu Thượng Điện được thiết kế theo kiểu chồng diêm, một kiểu kiến trúc mái cao tầng, tạo nên vẻ đẹp cổ kính và uy nghi. Mái được lợp bằng ngói lưu ly xanh, màu sắc đặc trưng của cung đình Huế, giúp phân biệt rõ với những công trình kiến trúc dân gian. Hình rồng và phượng trên mái và cột. Rồng và phượng là những biểu tượng quan trọng trong văn hóa cung đình Việt Nam. Hình rồng thường được khắc họa trên các cột trụ và mái của khu Thượng Điện, biểu trưng cho sự quyền uy và thần thánh của các bậc thánh hiền nho giáo. Phượng lại là biểu tượng của sự thanh cao, tượng trưng cho đức hạnh và học vấn. Sự kết hợp giữa rồng và phượng trên các chi tiết kiến trúc của Thượng Điện góp phần tạo nên vẻ đẹp uy nghi và cao quý cho công trình. Khu Hạ Điện và Tiến Sĩ Lâm tôn vinh hiền tài và truyền thống giáo dục. Khu Hạ Điện nằm phía sau khu Thượng Điện. Khu Hạ Điện là nơi đặt các bài vị thờ tiên hiền có công với nho giáo. Kiến trúc của khu Hạ Điện tuy đơn giản hơn Thượng Điện nhưng vẫn mang nét trang nghiêm và hài hòa với tổng thể. Tiến Sĩ Lâm, đây là nơi đặt các tấm bia ghi danh những vị tiến sĩ và học giả xuất sắc. Tiến Sĩ Lâm có ý nghĩa quan trọng trong việc tôn vinh những người có thành tựu trong học tập và thi cử,
khuyến khích tinh thần học vấn và đạo đức. Mỗi tấm bia tại đây đều được khắc họa tinh xảo, với các bài văn ca ngợi công lao của những bậc hiền tài. Kiến trúc của bia tiến sĩ. Các bia tiến sĩ tại Tiến sĩ Lâm được làm từ đá, khắc tên tuổi và quê quán của từng tiến sĩ đỗ đạt. Hình dáng của bia mang phong cách cổ kính khi phản ánh sự coi trọng và tôn vinh những người có công trong việc duy trì và phát triển truyền thống nho giáo. Các chi tiết trang trí và biểu tượng nghệ thuật đặc sắc. Nghệ thuật chạm khắc. Văn miếu Huế nổi bật với các phẩm chạm tinh xảo trên gỗ và đá, từ các chi tiết trang trí trên mái, cửa đến các hình rồng, phượng trên cột trụ. Nghệ thuật chạm khắc tại Văn Miếu thể hiện sự tài hoa của các thợ thủ công dưới triều Nguyễn, đồng thời truyền tải các giá trị văn hóa và tư tưởng của nho giáo. Họa tiết sen và cúc. Họa tiết hoa sen và hoa cúc được sử dụng phổ biến trong kiến trúc Văn Miếu Huế, thể hiện ý nghĩa của sự thanh cao, tinh khiết và trường tồn. Hoa sen tượng trưng cho sự thanh tịnh và thoát tục, còn hoa cúc là biểu tượng của sự trường thọ và kiên nhẫn. Những họa tiết này thường xuất hiện trên các cột trụ và đồ trang trí, mang lại vẻ đẹp thanh thoát và trang nhã. Màu sắc truyền thống. Màu sắc chủ đạo trong kiến trúc Văn Miếu Huế là màu vàng và xanh lưu ly, hai màu sắc tượng trưng cho sự quyền uy và cao quý của triều đình. Mái ngói lưu ly xanh tạo sự đồng nhất và nổi bật, trong khi các chi tiết bằng vàng tạo điểm nhấn, góp phần tạo nên vẻ đẹp sang trọng và uy nghi cho công trình. Sự hài hòa với tự nhiên và yếu tố phong thủy. Trong thiết kế, không gian mở và cây xanh bao quanh. Khuôn viên của Văn Miếu Huế được thiết kế theo lối mở, hài hòa với thiên nhiên xung quanh. Các hàng cây cổ thụ và hồ nước tạo nên sự mát mẻ và thanh tịnh, phù hợp với không khí trang nghiêm của nơi thờ phụng và khuyến khích học vấn. Yếu tố tự nhiên không chỉ tạo cảnh quan đẹp mắt mà còn là biểu tượng cho sự hòa hợp giữa con người và thiên nhiên theo quan niệm nho giáo. Yếu tố phong thủy trong thiết kế. Văn Miếu Huế được xây dựng dựa trên các nguyên tắc phong thủy truyền thống. Vị trí và hướng của các công trình chính đều được tính toán cẩn thận để tạo ra không gian hài hòa, giúp mang lại sự ổn định và phồn vinh cho khu vực. Phong thủy trong kiến trúc Văn Miếu không chỉ là yếu tố thẩm mỹ mà còn có ý nghĩa tinh thần, gắn liền với sự mong cầu cho đất nước thịnh vượng và hiện tại phát triển, sự khác biệt của Văn Miếu Huế với Văn Miếu Quốc Tử Giám ở Hà Nội. Mặc dù Văn Miếu Huế được xây dựng dựa trên mô hình của Văn Miếu Quốc Tử Giám ở Hà Nội, nhưng công trình này có những đặc điểm riêng biệt, mang đậm dấu ấn văn hóa cung đình triều Nguyễn. Nếu như Văn Miếu Quốc Tử Giám ở Hà Nội nổi bật với kiến trúc thời Lê, thì Văn Miếu Huế lại mang đặc trưng kiến trúc thời Nguyễn, thể hiện qua sự tinh xảo trong từng chi tiết và màu sắc trang trí đặc trưng của triều đại này.